Ở video này, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về group đầu tiên của script. Đó chính là Select Camera, tức là các công cụ về chọn. Đây cũng là phần chúng ta sử dụng nhiều nhất trong script. Khi chuyển sang chế độ thu gọn, script cũng sẽ chỉ còn lại các công cụ này. Nhóm Select Camera sẽ gồm một danh sách chứa các camera có trong file hiện tại và một bộ gồm 8 công cụ để chọn camera. Lưu ý rằng danh sách camera này là danh sách tự động cập nhật, tức là mỗi khi có thay đổi mới ở vùng nhìn liên quan đến camera, ví dụ như thêm, bớt, undo, riddle hoặc các hành động tương tự liên quan đến camera, script sẽ tự động làm tươi lại danh sách này. Để chọn camera, các bạn bấm chuột trái vào tên camera. Bạn sẽ thấy camera sẽ được chọn trong cả vùng nhìn. Và ngược lại, khi bạn chọn camera trong vùng nhìn, nó cũng sẽ được chọn trong danh sách camera. Bạn cũng có thể quét một vùng chọn, bao gồm nhiều loại đối tượng khác nhau. Danh sách camera cũng sẽ được tự động cập nhật. Ngoài việc click, bạn cũng có thể giữ chuột trái và quét danh sách để chọn nhiều camera cùng một lúc. Bạn cũng có thể giữ Ctrl và click chuột trái vào từng đối tượng để chọn. Để chọn một khoảng camera, giữ Shift và click chuột vào hai camera. Để vào vùng nhìn của camera, chúng ta bấm chuột phải vào tên camera. Script sẽ tự động chuyển đến vùng nhìn và tự động chuyển độ phân giải đã set cho camera. Tính năng này được gọi là Normal Switch. Chúng ta sẽ tìm hiểu về cách set độ phân giải ở bài Camera Frame. Điều này rất thuận tiện khi bạn có nhiều camera với nhiều tỷ lệ khác nhau. Một điều các bạn có thể thấy, khi mình switch vào camera, Shape Frame đã được tự động bật. Và khi mình thoát khỏi vùng nhìn của camera, ví dụ như lên mặt top, Shape Frame sẽ được tự động tắt. Để vào vùng nhìn của camera và tắt script, giống như camera view mặc định của 3D Max, chúng ta bấm đúp vào tên camera. Nó sẽ hoạt động giống như Normal Switch, chỉ khác là cửa sổ script sẽ được tự động đóng lại. Tính năng này được gọi là Hot Switch. Bạn cũng có thể điều chỉnh thao tác chuột phải và click đúp trong cài đặt hệ thống và chọn hành động bạn muốn trong Right Click Action và Double Click Action. Ở đây mặc định là Normal Switch và Hot Switch. Ở đây mình sẽ chọn thử Right Click Action là Select Camera và Double Click Action là Select Target. Ở đây các camera mình đều đã tắt Target, vì thế mình sẽ lên mặt top và tạo một camera mới. Mình sẽ thử chuột phải vào tên camera. Các bạn thấy sẽ chỉ có camera được chọn, giống như mình click chuột trái vào nó. Khi mình click đúp vào nó, sẽ chỉ có target của nó được chọn. Tiếp đến là 8 công cụ chọn camera. Công cụ đầu tiên là Select All. Khi bạn click vào nó sẽ chọn toàn bộ camera có trong danh sách. Khi bạn bấm chuột phải vào nó sẽ hủy chọn toàn bộ camera có trong danh sách. Lưu ý, nó sẽ chỉ ảnh hưởng đến các camera. Khi bạn chọn nhiều vật thể, chỉ có camera sẽ bị bỏ chọn nếu click chuột phải.
Nút thứ hai là nút chọn bởi tên, Select by Name. Khi bạn click vào nó sẽ chọn toàn bộ các camera có cùng tên với camera đang được chọn. Bạn cũng có thể chọn nhiều camera cùng một lúc, nó sẽ chọn các camera còn lại. Lưu ý, phần tên của camera được hiểu là phần tên sau khi đã bỏ đuôi số 001, 002 và tương tự, tức là định danh của camera. Như vậy, hai camera A001 và A002 được hiểu là hai camera có cùng tên. Khi bạn click chuột phải vào nút Select by Name, nó sẽ chọn xoay vòng các nhóm camera có cùng tên. Tương tự với nút Select by Ratio, chỉ khác là thay vì sử dụng tên, nó sẽ sử dụng tỷ lệ khung hình để so sánh. Lưu ý, tỷ lệ khung hình được hiểu là tỷ lệ giữa chiều rộng và chiều cao của khung hình. Vì thế, hai camera có độ phân giải khác nhau vẫn có thể có chung tỷ lệ khung hình. Tiếp đến là nút Select Current Active. Khi bạn click vào nó sẽ chọn camera đang được kích hoạt nếu có. Mình sẽ vào thử một khung hình này. Khi mình bấm Select Current Active, nó sẽ chọn camera đầu tiên là camera mình vừa switch vào. Nó tương tự việc bạn click vào tên camera ở góc trái của khung nhìn hiện tại và chọn Select Camera. Khi mình lên mặt top, bấm vào Select Current Active, script sẽ báo lỗi. Khi bạn click chuột phải vào nút này, mọi thứ sẽ phức tạp hơn một chút. Nó sẽ chọn camera đang được kích hoạt trong viewport được lock bởi tính năng lock viewport mà chúng ta sẽ tìm hiểu ở phần sau. Tính năng này vẫn sẽ hoạt động bất kể bạn có đang kích hoạt lock viewport hay không. Điều này rất hữu ích khi bạn thường xuyên làm việc trên nhiều khung hình. Hai công cụ tiếp theo là nút chọn lên và chọn xuống, Select Up và Select Down. Khi click vào, nó sẽ chọn camera phía trên hoặc phía dưới các camera đang được chọn. Ví dụ, mình sẽ chọn một camera và bấm nút lên và nút xuống. Như các bạn đã thấy, ngoài việc chọn camera trong danh sách, nó cũng sẽ áp dụng tính năng Normal Switch. Các bạn có thể duyệt các camera có trong file của mình theo cách này. Khi click chuột phải vào nó sẽ chọn camera đầu hoặc cuối danh sách. Điều này rất hữu ích khi danh sách camera của bạn rất dài. Nút tiếp theo là nút Invert Selection. Nút này hiện đang chỉ có một chức năng là đảo ngược danh sách chọn khi bạn click vào nó. Có thể hiểu một cách đơn giản hơn là chúng sẽ chọn các camera đang không được chọn. Các bạn có thể xem video để hiểu rõ hơn. Với logic ấy thì khi không có camera nào được chọn, nút này sẽ hoạt động như nút chọn tất cả camera và bỏ chọn tất cả camera. Đó là về nút Invert Selection. Công cụ cuối cùng mình muốn giới thiệu đó chính là Lock Selection, khóa danh sách chọn. Khi kích hoạt, nó sẽ khóa danh sách các camera đang được chọn, đồng thời vô hiệu hóa các chức năng liên quan như chọn camera, đổi tên camera để không ảnh hưởng đến danh sách này. Đồng thời nó cũng sẽ tắt chức năng đồng bộ danh sách chọn, để việc chọn vật thể trong khung nhìn sẽ không làm mất danh sách chọn. Danh sách này vẫn sẽ được giữ nguyên kể cả khi bạn khởi động lại script hoặc thậm chí khởi động lại 3D Max. Để bỏ chức năng này, ấn một lần nữa vào nút Lock Selection. Đó là toàn bộ các chức năng của Group Select Camera. Chúc các bạn thành công!